Thưa quý khán giả, trong những năm qua, xây dựng nông thôn mới đang trở thành phong trào rộng khắp trong toàn huyện Tân Châu, làm cho diện mạo nông thôn ngày càng đổi mới, đời sống người dân được nâng lên, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo ổn định, vững chắc. Đến nay, huyện Tân Châu có 4 trên 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới. Trong chuyên mục thông tin cơ sở kỳ này, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự huyện Tân Châu qua 10 năm xây dựng nông thôn mới. Huyện Tân Châu xuất phát điểm xây dựng nông thôn mới với nhiều khó khăn. Năm 2010, bình quân các xã chỉ đạt từ 3 đến 5 tiêu chí. Hạ tầng kinh tế xã hội còn nhiều hạn chế, nhất là hạ tầng giao thông nông thôn, chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân và vận chuyển hàng nông sản. Các dự án phát triển sản xuất chưa được đầu tư nhiều. Mức thu nhập bình quân đầu người đạt thấp với 15 triệu đồng trên một năm. Đời sống của người dân, nhất là các đối tượng chính sách, người nghèo vẫn còn rất khó khăn. Tỷ lệ hộ nghèo toàn huyện là 6,44%, tỷ lệ lao động qua đào tạo, dạy nghề chiếm 24,59%, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế chỉ đạt 41,2%. Sau 10 năm xây dựng nông thôn mới, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, đến nay huyện đã đạt được những kết quả đáng phấn khởi. Diện mạo nông thôn của huyện đã có nhiều thay đổi, hạ tầng nông thôn từng bước được hoàn thiện, đời sống của người dân từng bước được nâng lên. Tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn huyện giảm còn 1,12%. Đến nay, huyện có 4 trên 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới là Thạnh Đông, Tân Hà, Tân Hưng và Suối Ngô. Xã Thạnh Đông, huyện Tân Châu là một trong những xã được tỉnh chọn làm điểm xây dựng nông thôn mới. Sau khi đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2015, xã vận động người dân tiếp tục duy trì và nâng cao các tiêu chí đã đạt được. Đặc biệt năm 2019, xã đã xây dựng kế hoạch chi tiết, xác định rõ vai trò, trách nhiệm của tập thể, cá nhân trong xây dựng xã nông thôn mới nâng cao. Việc thực hiện đồng bộ các giải pháp, sự hưởng ứng tích cực của người dân, đến nay xã Thạnh Đông đã đạt 12 trên 16 tiêu chí, 32 trên 39 chỉ tiêu trong bộ tiêu chí nông thôn mới nâng cao. Tỷ lệ hộ nghèo của xã giảm còn 0,38%, tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt gần 50%, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đạt 83,38%. Đời sống vật chất và tinh thần của người dân trong xã ngày càng được nâng cao. Phấn đấu đến năm 2025, xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao. Ngày 22 tháng 1 năm 2019 thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành cái quyết định 192 để ban hành cái bộ tiêu chí nông thôn mới nâng cao trên địa bàn tỉnh Tây Ninh. Thì qua thời gian đó thì Đảng ủy đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo cả hệ thống chính trị, ngoài cái duy trì thì thực hiện thêm tiêu chí nông thôn mới. Có thể nói tính đến nay thì Thạnh Đông đã cơ bản đạt là 12 trên 16 tiêu chí của bộ tiêu chí nông thôn mới với 32 trên 39 chỉ tiêu. Thì đối với giai đoạn 2020-2025 với sự quyết tâm cao của Đảng bộ xã Thạnh Đông sẽ phân kỳ từng năm để cuối kỳ năm 2025 là cơ bản Thạnh Đông là đạt xã nông thôn mới nâng cao trên địa bàn huyện Tân Châu. Còn tại xã biên giới Suối Ngô, công cuộc xây dựng nông thôn mới trong thời gian qua cũng đã nhận được sự đồng tình hưởng ứng của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, tích cực góp của, góp công giúp xã nhà thực hiện đạt 19 trên 19 tiêu chí xã nông thôn mới trong năm 2019. Hiện nay, xã Suối Ngô đang gấp rút hoàn tất các thủ tục để chuẩn bị làm lễ công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới năm 2019. Chính quyền xã và ấp có vào vận động tôi để cho hiến đất cho mở con đường vào cho bà con để bán nông sản. Thì vợ chồng tôi đã bàn nhau và nhất trí là đồng ý hiến cho bà con một miếng đất là chiều rộng là 5,5 m và chiều dài là 280 m để cho chính quyền làm đường cho bà con đi vào để vận chuyển nông sản ra cho nó thuận tiện. Tôi cũng rất sẵn lòng như thế. Bây giờ đã được làm đường thì bà con cũng rất phấn khởi. Quá trình triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới, huyện Tân Châu luôn được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo thường xuyên của Ủy ban nhân dân tỉnh, các sở ngành tỉnh, sự sâu sát quyết liệt của huyện ủy, sự phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong công tác vận động các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia thực hiện chương trình. Xác định xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ trọng tâm, là nhân tố quyết định đến kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương. Huyện Tân Châu thực hiện tốt nguyên tắc tập trung dân chủ, xây dựng nội bộ đoàn kết, thống nhất cao giữa các ngành, các cấp, phát huy tốt sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc trong phát triển kinh tế xã hội, cũng như thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
lồng ghép triển khai thực hiện tốt các chủ trương, cơ chế, chính sách nhằm nâng cao đời sống vật chất lẫn tinh thần cho nhân dân. Bản sắc văn hóa dân tộc được quan tâm bảo tồn và phát triển. Xây dựng đồng bộ hệ thống bộ máy chỉ đạo, thực hiện chương trình từ ấp đến huyện, chú trọng tập huấn nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ làm công tác xây dựng nông thôn mới các cấp. Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền nên đa số cán bộ đảng viên và nhân dân hiểu được ý nghĩa và tầm quan trọng của công tác xây dựng nông thôn mới, tin tưởng, phấn khởi và thống nhất với đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước, tích cực tham gia hưởng ứng các cuộc vận động của địa phương như đóng góp kinh phí làm các tuyến đường giao thông nông thôn, các công trình thắp sáng đường quê, góp phần hoàn thành tốt các mục tiêu, tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới. Từ năm 2011 đến nay, huyện đã huy động nguồn lực xây dựng nông thôn mới được trên 1.300 tỷ đồng, trong đó cộng đồng dân cư đóng góp trên 47 tỷ đồng. Về phát triển hạ tầng, huyện đã đầu tư nâng cấp, sửa chữa, làm mới hàng trăm tuyến đường nhựa, bê tông xi măng, sỏi đỏ trên địa bàn các xã với tổng chiều dài trên 450 km, xây dựng nhiều tuyến kênh tiêu, kênh tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp, xây dựng sửa chữa trường học, chợ, trạm y tế, trung tâm văn hóa thể thao học tập cộng đồng xã, trạm cấp nước. Thực hiện xây mới, nâng cấp, sửa chữa gần 2.200 căn nhà đại đoàn kết, nhà tình nghĩa, nhà tình thương cho hộ nghèo, đối tượng chính sách trên địa bàn huyện. Với mục tiêu nâng cao chất lượng cuộc sống và thu nhập của người dân nông thôn, huyện đã chú trọng chuyển dịch cơ cấu kinh tế, đẩy mạnh phát triển sản xuất, ứng dụng khoa học công nghệ nhằm nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm, tăng thu nhập cho người dân. Trên cơ sở các chính sách hỗ trợ của Trung ương, của tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện đã triển khai có hiệu quả các chương trình, dự án, đề án như đề án nâng cao năng suất các loại cây trồng chính trên địa bàn huyện giai đoạn 2015-2017, dự án cánh đồng mẫu áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong việc trồng thâm canh mía bền vững, dự án chuyển đổi một số diện tích đất sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả sang trồng bưởi da xanh, phục vụ chế biến và xuất khẩu. Kinh tế trang trại phát triển ổn định với hơn 264 trang trại chủ yếu là trồng cao su, mía, chăn nuôi gia súc, gia cầm. Công tác giáo dục đào tạo cũng đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận. Cơ sở vật chất các điểm trường tiếp tục được quan tâm đầu tư trang bị, đảm bảo phục vụ tốt cho việc dạy và học. Tỷ lệ trường đạt chuẩn quốc gia đạt 26,31%. Y tế cơ sở ngày càng phát triển, nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe người dân nông thôn. Tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế toàn huyện đạt 75,2%. Tỷ lệ ấp khu phố được công nhận đạt chuẩn văn hóa đạt 94,73%. Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên tuyến biên giới và nội địa được giữ vững. Để xây dựng các xã còn lại đạt chuẩn nông thôn mới và duy trì, nâng cao chất lượng 19 tiêu chí đối với các xã đạt chuẩn nông thôn mới, làm nền tảng tiến đến xây dựng xã nông thôn mới nâng cao. Trong thời gian tới, trên cơ sở đánh giá những thành tựu thực hiện chương trình trong thời gian qua, nhất là đánh giá công tác chỉ đạo, triển khai thực hiện, huyện rút ra những bài học kinh nghiệm, các giải pháp, cụ thể hóa quan điểm, mục tiêu và nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới phù hợp với thực tiễn, thiết thực và hiệu quả hơn. Đồng thời tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt của tổ chức đảng trong lãnh đạo xây dựng nông thôn mới, tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện phong trào thi đua, chung sức xây dựng nông thôn mới, thường xuyên nắm bắt, phát hiện những cách làm hay, mô hình tốt để phổ biến, nhân rộng, làm tốt công tác khen thưởng để kịp thời động viên các tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện. Giai đoạn 2021-2025, huyện đề ra mục tiêu phấn đấu duy trì 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao là Thạnh Đông, Tân Hưng, Tân Hà. Phấn đấu 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao là Suối Ngô, Tân Đông và Tân Hòa. Phấn đấu 5 xã còn lại là Tân Phú, Tân Hội, Tân Thành, Tân Hiệp và Suối Dây đạt chuẩn nông thôn mới. Với những kết quả đạt được trong 10 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới sẽ là tiền đề quan trọng, tạo động lực và niềm tin để Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Tân Châu phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong giai đoạn tới.